Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Khi còn nhỏ, tôi đã nói với Thanh Mai Trúc Mã của mình rằng tôi thích anh trai của bạn. Đừng nói với anh ấy nhé. Cho đến đám cưới anh trai của anh ấy, tôi mới biết rằng bạn Thanh tôi quá giữ kín lời hứa đó. Buồn của tôi các bạn à. Tôi độc thân 21 năm. Còn một bí mật nữa tôi không nói với họ. Hôm nay tôi xe đạp, ngã trước mặt một thầy bói mù. Thầy bói ấy nói tôi đối mặt với vận duyên chưa tới, ít nhất 30 tuổi mới tìm được ý trung nhân, để làm cho tình yêu của tôi có một chút sức sống. 30 tuổi, lúc đó tôi thành phụ nữ giàu có rồi sao? Ha ha. Chắc lúc đó tôi thành thợ săn Hồng Hài Nhi rồi quá. Đang suy nghĩ, tôi vấp ngã đến trước cửa Quang Lê. Có tiếng động. Quang Lê mở cửa ra. Cậu làm gì ở đây muộn vậy? Tôi say rượu. Một cú nhảy qua và treo trên người anh ta. Tôi nắm chặt môi cổ anh ấy. Mềm mại và mát mẻ, đã quá. Miệng anh cứng quá. Tôi nói cho anh biết rất nhiều bí mật. Sao anh không tiết lộ bất kỳ cái nào? Anh trả lời tôi đi. Tôi phải 30 tuổi mới có thể yêu. Quang Lê trách một tiếng. Nếu anh dám nói cho tôi biết, anh thích ai? Nhận ra cuối cùng hình như tôi đã ăn được một miếng đậu phụ. Mềm mại và mát mẻ. Mặt trời buổi trưa chiếu vào mặt tôi. Tôi thức dậy. Phòng màu xám đậm. Dấu khăn trải giường màu xanh. Đây không phải phòng của tôi, nhưng giống như của Quang Lê. Toàn thân tôi chỉ còn lại một cái dây treo lắt lẻo như quả hồng treo gió. Tôi mím môi không hiểu. Áo khoác của tôi đâu? Quang Lê bước vào đúng lúc. Viết trên khung cửa nhìn tôi thức dậy. Tôi tưởng anh đang ở nhà tôi. Tôi đã lên đây tối qua. Còn gì nữa không? Nửa đêm đến, hắn thần sắc có chút không tự nhiên. Đầu lưỡi lên góc môi trên cùng. Cậu không nhớ chuyện tối qua? Tôi ngạc nhiên vì áo đồ của tôi hết rồi. Ui là trời, không lẽ Bạch Nguyệt Quang đã ý với tôi rồi sao? Ui mèn ơi, quá đã. Tối qua anh không định làm gì tôi chứ? Dù sao ta cay như vậy, trong nhà có chút không nói nên lời. Hắn hít một hơi thật sâu. Cho dù tôi có nhảy xuống từ đây, tôi sẽ không chạm vào bạn. Ra ngoài ăn cơm đi. Lát nữa tôi phải ra ngoài. Tôi xoay người xuống giường. Điện thoại của Quang Lê trên bàn ăn liên tục rung. Liên tục có người gửi tin nhắn cho anh ta. Nhìn ảnh đại diện là một cô gái thỏ sang trọng màu hồng. Quang Lê nhìn thẳng vào bữa sáng. Tôi không thể nhìn nổi nữa. Đây là ai vậy? Một cô gái. Tất nhiên tôi biết là con gái. Hai người có quan hệ gì? Một đôi mắt đen nhìn tôi. Tôi muốn có bạn gái. Đêm qua đã thề sẽ bảo vệ sự vô tội của tôi. Không cho bạn vào nữa. Vô tội nghe không đúng lắm. Tôi lắc đầu nôn nao một chút. Không tỉnh táo lắm. Luôn cảm thấy dễ dàng suy nghĩ lung tung. Âm thanh rung động của WeChat vẫn luôn truyền đến. Tôi đang buồn. Có phải anh ta đang theo đuổi cô ấy không? Chắc là tôi bị nghẹn. Thật là một cái chết hạn hán. Rơi chết mất. Là em gái mưa của Quang Lê sao? Từ nhỏ đến lớn, chứng kiến nhiều tình yêu thầm kín, không bệnh tật mà kết thúc. Họ nhẹ nhàng hoặc sống động. Quang Lê lại toàn tâm toàn ý học làm coach. Nhưng các cô gái theo đuổi Quang Lê đều có một điểm chung. Anh ấy rất tốt. Chỉ mình tôi. Lúc 1 tuổi đã nuôi sữa bột của lê gừng. 2 tuổi liền đem gừng lê khô nằm sấp trên mặt đất khóc lóc. Khi còn học trung học cơ sở, tôi đã đọc một cuốn sách về chủ tịch độc đoán. Gọi là Trái tim 99. Theo đuổi 180 nguyên tắc của CEO. Bởi vì mẹ tôi không cho tôi đọc loại tiểu thuyết này. Tôi chỉ có thể để sách trong phòng cá nhân. Hãy thưởng thức khi sao chép cùng anh ấy. Sau khi đọc xong, tôi cảm nhận được ý nghĩa thực sự của cuộc sống. Nhưng tôi cũng phát hiện, có vẻ như cả đời tôi chỉ chống lại Quang Lê. Ví dụ như anh ta không ăn rau mùi. Tôi trồng rau mùi trên ban công phòng anh ta. Ví dụ như hắn không nhìn bá tổng. Tôi đe dọa anh ta đọc từng chữ cho tôi nghe. Giọng nói của anh ta nhẹ nhàng. Tôi nhìn ánh mắt của Quang Lê. Từ thân thiện đến thù hận. Vậy anh không thích người ta, đừng gieo rắc mộng tưởng cho người ta, tội người ta. Em sẽ giúp anh lịch sự từ chối các cô gái đó. Đưa điện thoại cho em. Tôi nhanh chóng gõ vài chữ. Quang Lê đã có người crush rồi. Thuận tay gửi một cái túi biểu cảm đầu gấu trúc. Còn nếu cô gái đó vẫn thích Quang Lê, vậy thì hành động của tôi sẽ dứt khoát hơn. Quả nhiên cô gái đó không thấy trả lời tin nhắn nữa. Quang Lê lấy lại điện thoại đi. Nhìn vào lịch sử trò chuyện. Tức giận cười. Đây là cách của em à? Có ý kiến gì không? Thành phố này lớn như vậy, tôi còn phải bảo vệ gió ngừng lại. Chỉ thấy anh ta cào một dòng chữ Quang Lê.
Anh xin lỗi. Vừa rồi bạn gái nghịch ngợm. Tôi mở một cửa hàng đồ ngọt trong thành phố. Nó không lớn lắm, nhưng tiền thuê vẫn rất cao. Hồi đại học tôi học làm bánh. Nhưng tôi sợ béo. Cho nên chỉ có thể lấy quả lê gừng làm thí nghiệm. Anh ấy để tôi cho anh ấy ăn bánh. Cho đến khi cơ bụng 8 miếng trở thành 1 miếng. Anh ấy sẽ không bao giờ ăn bánh của tôi nữa. Nhưng lúc đó kỹ thuật của tôi đã trở nên rất tốt. Sau khi tốt nghiệp, tôi để bố mẹ đầu tư vào quỹ đầu tư. Thêm vào đó, quảng cáo trang trí và những thứ khác tốn rất nhiều tiền. Vì vậy, về cơ bản tôi không một xu dính túi. Luôn dựa vào Quang Lê giúp đỡ tôi. Cũng may là công ty của Quang Lê cũng ra quy mô. Cho nên cũng không thiếu tiền. Có vị khách nọ, rất thường xuyên đến cửa hàng tôi. Là con trai nhé. Mắt hoa đào quá rõ ràng. Chữ thẳng, trông giống như sữa. Da cũng rất tốt. Nhân viên cửa hàng nắm lấy tay áo của tôi và liên tục nháy mắt với tôi. Tôi có thể hiểu. Người đàn ông này lại đến, tôi cũng cho anh ta vài cái nhìn. Thật sự đẹp trai. Đúng vậy, bạn không lên được đâu. Cùng phụ với tôi là cô gái Tiểu Mỹ, sinh viên năm 2. Em ấy đang đến với tôi, chị ơi. Em muốn bánh chanh vani. Sau đó bảo Tiểu Mỹ đi gói bánh lại. Đưa cho em ấy. Em ấy cười rạng rỡ nói với tôi, chị ơi, có thể kết bạn không? Tiểu Mỹ, mau lên màu thật với tôi. Đẹp trai quá. Tôi mím môi ngượng ngùng thêm thông tin liên lạc của anh ấy. Hình đại diện là một bóng lưng. Một người đàn ông đứng trên bờ vực của biển. Màu hoàng hôn. Biệt danh là một khoảng thời gian chị ơi. Tên tôi là Song Chun Yu. Tôi không thể không cảm thán. Nếu em trai này sinh sớm vài năm, có lẽ tôi sẽ không nghe lời gã đó. Ngốc cắt tóc rồi. Trước đây có thể là tin đồn không tốt. Nó khiến tôi không có một mối quan hệ nào trong nhiều năm như vậy. Quả thật có rất nhiều hoa đào thối. Để tôi không có cách nào chấp nhận bất cứ ai tệ hơn họ. Gặp gỡ hoa đào chất lượng cao như đẹp trai như này thì quá tuyệt. Lần đầu, nhìn vào cửa sổ. Tóc xem, che tai lại. Trang điểm tuy tinh tế, thân hình cao và mảnh mai, nhưng vẫn không thể che giấu cảm giác vụng về của tóc. Gần đây có chút mốc. Đi được nửa đường trời mưa. Tôi không mang theo ô, chỉ đơn giản là chạy thẳng qua. Khi tôi về đến nhà thuê, cửa đóng kín. Trong tiềm thức tôi nghĩ đó là một vụ cướp. Trong túi có một con dao trái cây bất cứ lúc nào. Tôi đã đưa anh ta ra. Mãi đến khi mở ra mới thấy là chủ nhà. Trong nhà là một mớ hỗn độn. Cũng chưa đến giờ giao phòng phải không? Tôi nhớ còn 3 tháng nữa. Chủ nhà là một phụ nữ trung niên. Khá thân thiện, cô bé. Hôm nay ống nước ở đây bị vỡ. Tôi đến tìm người sửa chữa. Nước trong nhà vệ sinh sắp làm ngập tầng dưới rồi. Ngôi nhà này không thể ở được nữa. Cô gái, cô vẫn tự đi ra ngoài. Tìm một chỗ để thuê lại đi. Vội quá, cũng may gặp được một chủ nhà tốt không lừa gạt tôi. Tôi sẽ trả lại tiền thuê nhà và tiền đặt cọc còn lại cho bạn. Tôi sẽ về phòng và đóng gói. Quần áo mùa thu mỏng không nhiều, nhưng những thứ nhỏ nhặt. Đóng gói 2 vali đi ra. Thấy mưa vẫn không ngừng. Tôi trực tiếp gọi điện thoại cho Quang Lê. Bíp vài tiếng. Điện thoại mới được trả lời. Trong giọng nói của Quang Lê có chút mệt mỏi. Và một số khàn khàn. Còn có một số ngọc trà. Nếu không sao, anh sẽ chết. Mắt tôi nheo lại. Tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Hắn vừa làm gì vậy? Sao lâu vậy mới nghe điện thoại? Tôi nhìn vào thời gian. Bây giờ là khoảng 11 giờ rồi. Thật là một con số nhạy cảm. Một người đàn ông độc thân. Một người đàn ông độc thân năng động. Sử dụng Ge Jaguar ở đây. 3 chữ Ge bày tỏ suy nghĩ và cảm xúc của tôi. Bạn nếm thử sản phẩm của bạn. Tôi nói cẩn thận, tôi có làm phiền bạn không? Bên kia sông dường như lật một tiếng. Không có gì. Nếu không anh nghĩ là ai đánh thức lão tử? Cậu vừa mới ngủ. Có lẽ cảm xúc trong giọng nói của tôi quá hướng ra ngoài. Quang Lê nhạy cảm nhận thấy bạn rất thất vọng. Thật thất vọng. Tôi hỏi cô có phải cô vừa mơ không? Bên kia im lặng một lát rồi mơ thấy ai. Quang Lê không nói nữa. 5 giây nữa có gì nói nhanh lên. Cho anh 3 giây. Nếu không tôi sẽ chết. Nhà tôi bị ngập lụt. Nhưng tôi không có tiền. Cho nên muốn đến nhà bạn mượn mấy cái bát hoặc mấy cái bát. Được chứ? 3 giây thành phản ứng cực nhanh kiểm tra nhé. Bạn cứ nhé. Tôi hét vào đầu kia. Bạn đến đi, cũng không phải là không cho. Giọng anh ấy hơi ngủ. Hình như là vừa mới ngủ dậy. Nhưng tôi biết anh ấy sẽ làm. Dù sao khi vừa tốt nghiệp,
Dì Giang bảo tôi đến chỗ Giang Lý ở trước. Tôi từ chối ảnh hưởng đến hoa đào của tôi. Nếu anh rất nhiệt tình thì đến đón tôi đi. Tiết kiệm tiền taxi. Giang đưa tôi. Lúc mang đến nhà anh ấy gần 12 giờ rồi. Tóc và quần áo của tôi đã bị ướt. Mặc trên người không thoải mái lắm. Vì vậy, tôi vội vàng mở vali, lấy quần áo ra. Quang Lê nhìn tôi bận rộn, một người nhàn rỗi. Trước khi xông vào phòng tắm, tôi ngẩng đầu lên. Nếu bạn không sao thì giúp tôi dọn dẹp quần áo đi. Tôi muốn đi ngủ ngay sau khi tắm. Dù sao thì cậu cũng không sao. Không đợi anh ta từ chối tôi. Bang, Quang Lê, đóng cửa lại. Lực lượng lớn như thể muốn nói nếu bạn không đồng ý, sẽ giống hệt như cánh cửa này. Nhưng Quang Lê vẫn đến gõ cửa. Cho dù âm thanh của dòng nước đã bịt tai tôi, nhưng vẫn nghe được lời dạy của hắn. Lần sau đóng cửa nhẹ nhàng. Cửa này rất đắt. Nếu ai lại nói Quang Lê bại gia, tôi cùng hắn gấp. Quả Lê gừng thực sự tận hưởng cuộc sống. Tiện nghi tắm trong nhà đều là hạng nhất. Có vẻ như sự tinh tế của anh ấy chưa bao giờ có dấu vết. Giống như rau mùi anh ấy trồng tôi trên ban công của anh ấy. Tất cả đều sẽ thành hình dạng của một con dao. Hắn có thể đã từng có một khoảnh khắc như vậy. Muốn dao của tôi. Tôi tắm xong đã là 1 tiếng sau. Khi ra ngoài, đèn trong nhà đã tắt hơn nửa. Tôi tưởng Quang Lê đã ngủ rồi. Nhưng đèn vàng ấm áp trong phòng khách vẫn sáng. Quang Lê nằm trên ghế sofa. Quần áo trên người cũng đổi một chiếc quần thể thao màu xám. Tay áo ngắn màu trắng. Rất nhà, như thể không kiểm soát được. Tôi bước đến bên anh ấy. Ghế sofa rất rộng. Nhưng thân thể của Quang Lê cũng chiếm hơn phân nửa. May mà tôi có thân hình đẹp. Tôi chậm rãi ngồi xuống bên cạnh Quang Lê. Cúi người lén nhìn con ngựa trúc này. Người ta nói đàn ông trong sáng rất hay thay đổi. Biết đem quả lê thịnh thế có thể miễn tục. Mắt dài, 2 mí mắt, khi mở mắt. Đôi mắt chứa tình kia nhìn cái gì cũng thâm tình. 5 giác quan phai đi tuổi trẻ của thiếu niên. Thêm vài phần âm khí. Tôi dần dần muốn rút một sợi lông mi ra xem. Không thành công, quả lê dường như đã có trước. Cảm thương mở mắt. Sương mù còn có nụ cười. Bàn tay ấm áp nắm lấy cổ tay tôi. Nhiệt độ cơ thể liên tục truyền vào máu của tôi, làm tôi hơi mềm. Tôi đang cố gắng giải thích sự nhầm lẫn của mình. Hắn kéo. Tôi bị kéo về phía trước và ngã vào ngực anh ta. Là tiếng tim đập. Hắn vuốt ve eo tôi. Mặt tôi đỏ lên, tai nóng. Giọng của Quang Lê khàn khàn và gợi cảm. Sợ à nha. Anh ta nhận ra tôi. Hóa ra anh ta đang mơ Bạch Nguyệt Quang. Tôi không có gì, bỏ tay anh ta ra. Tướng Lý quả nhiên bị động tác của tôi làm cho tỉnh dậy. Tôi chụp ảnh vị trí anh ta vừa chạm vào. Có lẽ anh ấy cũng hiểu chuyện gì rồi, xin lỗi. Vừa rồi hình như nhận nhầm rồi. Tôi nói, tại sao cảm ứng lại thật như vậy? Có thể không thật sao? Nhưng eo mềm mại và mềm mại của bà già. Nhưng Scully Johnson là ai? Góc môi anh ấy móc nhẹ. Nháy lông mày. Cô không biết đâu. Black Widow của Avenger. Chị ơi, ngày nay còn có người nằm mơ nói toàn dân. Anh ấy có thân hình đẹp không? Tôi giả vờ hỏi. Ginger cười, cúi chân trái lên, đưa tay lên mắt. Trong giọng nói đều là nụ cười. Ôi, siêu chính xác. Quả nhiên tình bạn ngàn vàng không bằng huynh đệ 4 lạng. Sống ở Giang xa nhà. Mặc dù không phải trả tiền thuê nhà, nhưng tôi cũng không ổn. Bây giờ là 7 giờ tối rồi. Chắc là anh ta tan làm rồi. Tôi gửi WeChat cho anh ấy. Đá vào chân tốt của người què. Tối nay anh có về nhà không? Bán bánh giữa chừng khi xem điện thoại di động. Quang Lê đã trả lời tin nhắn rồi. Quang Lê quay lại đá mạnh vào chân tốt của người què. Được, anh đói không? Quang Lê, chiều nay tôi không ăn cơm. Bận quá, anh phải nấu ăn. Trước hết, tôi thà chết đói còn hơn ăn đồ ăn mang đi. Còn rất bướng bỉnh, đá mạnh vào chân tốt của người què. Tất nhiên không phải ăn lẩu. Đó là tất cả những gì tôi có thể làm. Quang Lê hành đá mạnh cái chân tốt của người què. Vậy lát nữa bạn đến đón tôi nhé. Chúng tôi đến siêu thị ở tầng dưới của bạn mua đồ ăn. Nhân tiện gửi cho anh ấy một cái kiêu ngạo. Túi biểu cảm đầu gấu trúc. Tôi phải tan làm rồi, bây giờ đến đón bạn. Vẫn chưa đợi tôi về. Một chàng trai bình luận nhẹ nhàng xuất hiện. Chị Thanh Trà bây giờ còn bánh không? Là Song Chiu. 2 ngày trước anh ấy thêm tôi. Sau khi tự giới thiệu cũng không nói chuyện thêm nữa. Giữa chừng gửi cho tôi ảnh anh ấy chơi bóng rổ. Bất đắc dĩ tôi đối với em trai này thật sự không có nhiều hứng thú.
Vì lý khiết trả lời mấy câu. Nhưng nhìn vòng tròn bạn bè quả thật là nam sinh viên đại học thuần khiết. Tôi mỉm cười, hôm nay làm ăn rất tốt. Bạn thích vị chanh đó. Không còn nữa, Song Chi U có chút muộn mà thôi. Không còn nữa sao? Cười một tiếng. Xem hình ảnh của nhiều môn thể thao trong vòng kết nối bạn bè của bạn. Ăn bánh không ảnh hưởng đến cơ bắp của bạn sao? Quả lê gừng như chuột trắng. Bởi vì tăng cân một chút. Không bao giờ ăn bánh của tôi nữa. Ngâm trong phòng tập thể dục 1 tháng liên tiếp. Vừa mới luyện thân hình trở lại. Tôi bị anh ta kéo đi một lần. Lúc đó một âm thanh nhất định vừa vặn có hình dạng treo vòng hula thách thức. Anh ấy bị tôi quấy rầy không được. Chỉ mặc áo ba lỗ màu đen làm video cho tôi một lần. Bây giờ vẫn còn nằm trong điện thoại của tôi. Mấy ngày nay, tần suất nghĩ đến jingle thực sự cao hơn rất nhiều. Tôi tỉnh lại. Song Ji U hình như nói gì đó. Cậu vừa nói gì vậy? Anh ấy cười và có hai má lúm đồng tiền. Bởi vì tôi đã chia bánh cho bạn cùng phòng của tôi. Tôi nên nói gì tiếp theo? Tại sao lại chia cho bạn cùng phòng của bạn? Vì anh, nhưng có một số chuyện nhìn thấu không nói thấu. Chỉ hận Quân Sinh, tôi đã là chị gái, bây giờ không phải là đang yêu đâu. Cũng chỉ muốn kiếm tiền. Vậy bạn có thể xem giọng nói của tôi vẫn chưa rơi. Một bóng người xuất hiện ngoài cửa sổ. Quang Lê mặc áo gió màu xanh. Tóc ngỗ ngược treo trên trán. Bây giờ là tháng đông rồi. Gió bên ngoài hơi mạnh. Đầu mũi Quang Lê hơi đỏ. Đôi môi mỏng đó nhẹ nhàng móc máu mịn nhìn tôi. Giọng tôi nghẹn lại. Điều gì xảy ra với sự bối rối và sợ hãi đột ngột? Giang lại trực tiếp đẩy cửa vào. Những ngọn núi như dòng chảy nói với Song Chi U. Bạn có thể đi xem bánh Việt quất anh ấy làm. Cũng rất ngon. Hắn cười một tiếng. Quay lại, tôi có về nhà không? Không phải là còn phải đi mua thức ăn. Có gì đó không ổn. Sắp rồi. Chúng ta về trước. Bên cạnh tai của Tống Chỉ Vũ có chút đỏ. Tôi cắn môi. Đóng gói một chiếc bánh Việt quất. Đẩy nó đi. Cái này coi như là tôi tặng bạn. Dù sao nếm thử vị khác cũng rất tốt. Chào mừng bạn đến thăm lần sau. Song Chi U thở dài thất vọng. Nó thật sự là em trai. Tôi chạm vào đầu anh ấy. Tạm biệt. Tôi đi đây. Sau khi Song Chi U đi, tôi đã nói với Tiểu Mỹ vài câu. Tôi đi cùng Quang Lê đến siêu thị dưới nhà anh ấy. Hệ thống sưởi trên xe mở đủ. Khi vào, tôi sẽ tháo khăn quàng cổ ra. Cổ sau hơi khó chịu. Lúc này tôi mới nhớ ra. Chiếc áo khoác này hôm nay tôi tùy tiện đến trung tâm mua sắm mua. Thẻ treo vẫn chưa kịp tháo dỡ. Quần áo quá cồng kềnh. Tay tôi không nhấc được. Tôi quay lưng về phía Quang Lê. Lê gừng, tôi lấy thẻ treo trong quần áo ra một chút. Người phía sau vỗ tay lên vô lăng. Phát ra tiếng bùm. Tôi nghi hoặc nhìn hắn. Anh ta dùng tay đè lên đầu tôi. Để tôi quay lại. Giọng nói lười biếng cũng ra đừng nhúc nhích. Không phải là để tôi lấy thẻ treo cho bạn. Ngón tay hắn hơi lạnh. Tôi đã ngắt lời. Âm thanh hơi trầm. Tôi không nói. Từ từ lau đầu ngón tay qua cổ áo. Nhìn vào thẻ treo bên trong. Mỗi lần lướt qua, phía sau lưng đều tràn ngập. Âm thanh đứt gãy đến. Một cái thẻ treo xuất hiện trước mắt tôi. Chỉ là ánh mắt của Quang Lê có chút ý nghĩa. Siêu thị. Quang Lê đẩy xe, tôi ở bên cạnh chọn mua nguyên liệu. Khi đến khu rượu, tôi hỏi anh ta. Uống rượu không? Anh ấy nhướng mày. Bạn uống không? Tôi cũng được. Anh ta cười một tiếng. Mua chút đi, nói là hôm nay tôi mời. Mua nguyên liệu hơi nhiều. Quang Lê giao từng cái một chiếc máy bán hàng tự động. Quét mã QR. Tôi nhìn xung quanh chán quá. Cho đến khi một người thu hút sự chú ý của tôi. Người đó mặc trang phục đường giản dị, bánh ngọt. Quan trọng nhất là anh ấy mang theo cặp kính râm hình tròn mang tính biểu tượng đó. Chính hắn là người đã cho tôi vào tiệm cắt tóc đó. Tôi thì thầm với Quang Lê rằng bạn thanh toán trước. Lát nữa tôi sẽ chuyển cho bạn. Tôi gặp một người bạn cũ. Đi chào đi. Quang Lê, bạn gật đầu đi. Đi tới bên người đó. Thấy rồi, còn có thể nghe thấy tiếng huýt sáo dễ chịu của hắn. Tôi cười giả tạo. Đặt tay lên vai hắn. Lâu rồi không gặp, đại sư. Tôi gần như nghiến răng nói ra hai chữ này. Thân hình người đó cứng đờ. Giây tiếp theo, hãy mỉm cười và chào tôi, cô Trình nhé. Cô Trình, kiểu tóc của cô rất đẹp. Sau đó bôi dầu lên lòng bàn chân, quay lại và chạy. Bạn dừng lại. Con người chạy nhanh hơn chuột. Nhưng có lẽ anh ta không tính được. Nhà vô địch chạy đường dài nữ trung học của tôi. Cho đến khi chạy đến một con hẻm.
Người đàn ông đó gần như không có cách nào để chạy. Sao không chạy nữa? Tôi không hề chế nhạo anh ta. Không phải một cô gái. Sao chạy nhanh vậy? Đừng hỏi. Hỏi là vì chính trực. Tóc dài rồi. Mấy tháng nay mới từ từ vượt qua giai đoạn khó xử. Tôi còn đi tìm các tiệm cắt tóc khác nữa. Chăm sóc lại rồi. Tóc mới nhìn đẹp mắt nhiều. Tôi tức giận càng đến gần. Nắm lấy cổ áo của người đó, trả lại tóc cho tôi. Trả tóc cho tôi. Không biết bói thì đừng tính. Hắn như một tờ giấy. Gió mưa lắc lư. Chờ đã, cô Chen, chúng ta hãy văn minh hơn một chút. Tôi đọc sách. Sau đó tôi thả anh ta ra. Anh ấy có lý. Tôi nắm lấy cổ tay anh ta và đi đến đồn cảnh sát. Anh ấy đang cố gắng, cô Chen. Ngươi cho ta một cơ hội sửa chữa. Lời nói của anh ấy rất rụt rè. Tôi ôm ngực hỏi anh ta làm thế nào để khắc phục cho bạn. Lần này có thuốc. Có thể làm cho tóc tôi dài ra. Nó không đến đồn cảnh sát. Nhưng tôi biết bói. Lần trước tôi đã nói dối bạn. Nhưng cũng là vì thành tích. Cho nên tôi 30 tuổi mới có thể yêu là nói dối tôi. Vậy chắc chắn tôi sẽ tính lại cho bạn. Hắn ngồi trên sàn, nhìn mặt này. Nhìn thì giàu có. Chưa bao giờ yêu trước đây, phải không? Vâng, đó là vì mùi gì? Tôi có chút hứng thú. Ngồi xuống nghe hắn nói. Bạn thực sự có rất nhiều hoa đào. Nhưng tất cả đều có một người chặn bạn phải không? Nghĩ đi, người đàn ông nào xuất hiện nhiều nhất trong đời bạn? Ngoại trừ Chaco. Hơn nữa tôi tính là bạn trai của bạn có khí chất nổi bật. Và có tiền. Thiếu niên có thành. Tôi nghe nói anh ta có thể trông như thế nào. Cái này chỉ có vẻ ngoài đại khái, dù sao cũng chắc chắn rất đẹp trai. Tốt nhất là đeo kính. Thân hình cao cấp quá. Hai chúng ta đứng cùng nhau quả thực là một cô gái tài năng. Đó không phải là bá tổng sao? Về cơ bản anh ta nói là tổng thống độc đoán. Những từ thường dùng trong tiểu thuyết. Tôi nghi ngờ anh ta chọn cái tốt để nói. Lúc này không vội không chậm tiếng bước chân chuyển đến. Có một số công việc kinh doanh trong hẻm. Tôi nhìn kỹ rồi. Người đi ra trong phụ đề chính thức sẽ rời đi. Hắn mặc áo khoác màu xanh. Bên trong là toàn bộ bộ đồ màu đen. Tôi mơ hồ nhớ anh ta nói hôm nay sẽ bàn chuyện làm ăn. Công việc phác thảo của anh ấy. Trên mắt không biết khi nào thêm một đôi bạc mỏ kính mắt. Trong đầu tôi chợt nhớ đến BGM ma quái. Lời nói dối. Như thể ở bên tai hết lần này đến lần khác. Phát lại vòng lặp. Đẹp trai thì tốt nhất nên đeo kính. Thân hình đẹp, cao và giàu có. Tay tôi vô thức siết chặt. Thời gian dường như ngừng chảy. Làm khô môi quả lê. Tôi có tiền trên mặt. Tôi dường như nghe thấy âm thanh của bộ lọc bị hỏng. Hắn cầm một cây hành lá chỉ vào tôi. Anh có phải là hổ không? Một người đuổi theo kẻ lừa đảo sẽ không theo. Tôi thương lượng xem có nguy hiểm thì sao. Không phải hắn. Theo như tôi biết, không có kẻ bắt nạt nào luôn ở Đông Bắc. Sau khi ăn lẩu, tôi cẩn thận quan sát sắc mặt hắn. Vẫn còn chút không vui. Tôi đứng dậy đi tắm. Nồi lẩu có vị rất ngon. Trên người có mùi thì không quan tâm đến hắn đâu. Tôi vui vẻ hát. Chỉ là rửa đến một nửa không có nước. Nhưng mắt tôi dính vào bong bóng không mở được. Tôi tùy tiện lấy một cái khăn tắm quấn quanh người. La hét lê thơm bên ngoài cửa. Giọng anh ta trầm hơn một chút. Sao thế? Không có nước. Có bọt trong mắt tôi. Cậu cứ vào đi. Lấy nước xả cho tôi. Cửa đã được mở. Quang Lê không lên tiếng. Dường như mở ra một chút vòi hoa sen quả thật không có nước. Hắn quay người đi lấy một chai nước khoáng. Từ từ rửa sạch bọt trong mắt tôi. Cô ra ngoài trước. Tôi sẽ sửa mắt. Nhìn lên Quang Lê cười nhạt nhìn tôi. Ta động tác rất tự nhiên thăm dò dưới rừng mưa hoa. Trong phòng tắm nóng quá. Mặt tôi hơi nóng. Cái này có thể sửa được không? Tôi cảm thấy giọng mình run lên. Chắc là được. Tôi nghĩ không khó đâu. Giọng nói của Quang Lê nhuộm rất nhiều nụ cười. Được rồi, tôi ra ngoài trước. Tôi lấy mũ tóc khô bọc tóc ướt. Mũ tóc khô không chỉ là tóc. Ngoài ra còn có tai đỏ. Chưa đầy 10 phút nữa Quang Lê sẽ ra ngoài. Anh ấy đặt tay lên khung cửa. Xoay đầu về hướng bên trong. Sửa xong rồi, tôi đang định đi vào. Nhưng cơ thể anh ta đã chặn hơn một nửa. Tôi đẩy góc áo của anh ta lên và kéo nó ra. Để Quang Lê gọi tôi lại. Thanh tra, đôi mắt dường như muốn nhìn thấu trái tim tôi. Chỉ im lặng nhìn tôi. Iomer im lặng cúi đầu chỉ trích trong 10 giây này. Âm thanh trầm đến từ từ rửa sẽ liếm bạn liếm môi. Nghe thấy trong âm thanh. Vài phần không thể nói rõ ý nghĩa không rõ ràng.
Đừng bị cảm nữa. Lúc này trong sông đều có chút bận rộn, thường không quay lại hoặc cứu vãn. Cậu ấy đã làm việc với tôi từ khi học đại học. Một số cùng số của bộ phận máy tính cùng nhau nghiên cứu trò chơi. Năm thứ 3 thì có chút thành tựu. Sau khi tốt nghiệp, đồng sản xuất một studio với họ. Gần đến năm mới, phỏng chừng anh ta cũng tương đối bận rộn. Năm nay tuyết rơi muộn. Khi tuyết rơi, tôi thấy trong vòng kết nối bạn bè đều là chia sẻ bài hát Phép màu tháng 12. Tần suất chảy máu cao nhất, tôi đi ra ban công. Sự sụp đổ của bông tuyết. Hệ thống sưởi trong nhà đủ mở. Lúc đi ra chỉ mặc một chiếc áo len màu trắng. Tay sắp bị đông cứng rồi, xoa tay, mở điện thoại ra chụp ảnh tuyết trên cây. Gửi vòng kết nối bạn bè. Một mình nhìn ra tuyết. Sau khi chỉnh sửa xong, gửi rất nhiều bình luận của bạn bè từ khắp nơi trên thế giới. Quang Lê cũng bình luận một cái. Quang Lê, để tôi đến, bạn đến nhé. Chờ bạn nhé. Khi tôi không quay lại, bạn thân của tôi đã gửi tin nhắn cho tôi. Hứa Giai, cậu đang câu cá đấy. Tôi bị anh nhìn ra hết rồi. Hứa Giai còn một mình xem chảy máu. Thật kinh tởm, trước đây anh không như vậy đâu. Thảo nào lần trước gọi điện thoại cho bạn dùng giọng kẹp. Để tôi đoán xem người đàn ông chó là ai. Hứa Giai Quang Lê. Tôi không nói cho bạn biết nhà Hứa giống như bạn. Không rõ lắm. Nhưng nếu bây giờ ổn, chúng ta ra ngoài đi dạo nhé. Hôm nay bên kia quảng trường Sơ Tuyết hẳn là rất náo nhiệt. Tôi và Hứa Giai tay trong tay đi dạo quảng trường. Ông ấy nói đúng. Rất nhiều cặp vợ chồng đại học đã ra. Ngoài ra còn có những người bán hoa trên đường phố nhìn thấy cơ hội kinh doanh. Cầm hoa hồng bán hàng từng cái một. Kinh doanh đang bùng nổ. Bạn thuê nhà bị ngập nước, sao không đến chỗ tôi ở? Chỗ của bạn tương đối nhỏ, không chứa được tượng Phật lớn này của tôi. Hắn nheo mắt. Cho nên Quang Lê liền tỉnh lại lớp học, ta uống một ngụm trà sữa nóng. Cơ thể mới ấm lên. Bạn có thích lê gừng không? Hứa Giai nắm lấy má tôi hung hăng hỏi tôi. Tôi nhẹ môi, Hứa Giai vẫn đang thúc giục. Tôi không thể nhịn được cười, đến lúc đó bạn sẽ biết. Ánh mắt Hứa Giai nhìn về hướng khác. Đừng nói đến lúc đó bạn nhìn phía sau trước. Tôi nhìn theo tầm mắt của Hứa Giai. Ánh mắt đặt trên người một đôi nam nữ đẹp mắt. Tôi biết anh ta. Tôi cũng biết cô Quang Lê. Là bạn gái của Quang Lê nổi tiếng ở trường trung học. Kỷ Nguyệt thân hình mảnh mai, da trắng, là một cô gái rất xinh đẹp. Tính cách cũng rất dịu dàng. Như tên cô ấy, là một ánh trăng mát mẻ. Đại học dường như học thiết kế thời trang. Bây giờ chuyển sang làm người mẫu. Lúc ngây người, bên cạnh có một anh chàng đẹp trai đến đây. Có thể kết bạn không? Đẹp trai là một cái đầu. Âm khí rất. Tôi cười và thêm vào trong nháy mắt. Thị trấn đã đến đây rồi. Khi anh ấy đến, tôi tình cờ nộp đơn thông qua bạn của anh chàng đẹp trai đó. Hạnh phúc không nông cạn. Tôi ngẩng đầu lên lắc điện thoại cũng được. Một anh chàng đẹp trai. Là món của tôi. Đúng vậy, tôi thích loại con trai anh hùng hơn một chút này. Chúc mừng, tháng 7, nhiều năm không gặp anh ấy. Sao cũng phải chào hỏi một chút đi. Để thực tế hơn. Đặc biệt nhón chân nhìn phía sau Quang Lê. Không phải là nửa năm trước mới gặp qua sao? Hứa Giai nhìn hai chúng tôi. Tôi phải đi đây. Ngày mai còn phải tăng ca nữa. Tôi và Giang Bì cùng lúc mở miệng tạm biệt. Tôi tặng bạn. Trên đường đi chỉ có tôi và Hứa Giai nói chuyện phiếm. Quang Lê yên tâm ngồi tài xế của mình. Bầu không khí rất hài hòa. Sau khi giao hàng cho Hứa Giai, chúng tôi quay về nhà anh ấy. Sau khi bật đèn trong phòng khách, tôi để áo khoác trên ghế sofa, tôi đi tắm trước. Ông ấy nói với phóng viên rằng hai người đã gặp nhau một lần trước khi tốt nghiệp. Phải, tôi quỳ trên ghế sofa, tay chống lưng ghế sofa. Thừa nhận đi. Đi bộ lê, đặt tay lên ghế sofa, hơi cúi xuống nhìn thẳng vào tôi. Tôi còn nghe anh ta nói anh hỏi anh ta. Tôi đã nói chuyện với anh ấy chưa? Giọng Quang Lê trầm thấp, điều này có quan trọng với bạn không? Nó rất quan trọng, vì anh, mặt trăng mà tôi chưa từng thấy khi còn trẻ. Tôi thích Quang Lê không ai biết. Từ nhỏ đến lớn tôi đều nói với Quang Lê mọi chuyện. Bởi vì tôi sống đối diện với anh ta. Lúc đó bố mẹ chúng tôi bận công việc. Sau giờ học mẫu giáo, chỉ có tôi và Quang Lê đánh giá cao nhau. Hồi tiểu học tôi thích rất nhiều người. Giám sát viên học tập, ủy viên thể thao đều thích hết. Hồi nhỏ không thích. Tôi nghĩ họ rất uy tín. Cho nên mỗi cái thích sẽ nói với Quang Lê một lần. Quang Lê đeo cặp sách nhỏ hỏi tôi thành trà. Người bạn thích mỗi ngày đều khác nhau. Không mệt sao?
Lúc đó anh ấy sữa như kẹp không mệt. Bởi vì tôi đều là miệng thích. Cho đến khi tôi bắt đầu viết thư tình cho Lâm Quần, hắn mới nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Hắn bắt đầu không muốn nói chuyện với tôi. Thậm chí có mấy lần tôi đến phòng anh ta, hắn cũng chỉ là nói cho ta thành trà. Tôi mệt rồi, không muốn nghe bạn nói bạn thích ai nữa. Tình cảm của tôi mở muộn. Mãi đến năm thứ 2 trung học mới phát hiện ra tôi thích Quang Lê một chút, hoặc là rất nhiều. Nhưng lễ hội đã xuất hiện. Tin đồn về anh ta và Quang Lê lan truyền khắp nơi. Cái kia Tế Nhạc cùng Quang Lê, ngươi biết không? Hôm đó bọn họ cùng nhau làm nhiệm vụ gấp đôi bỏ rơi mới phải. Nghe nói họ thường đến thư viện tự học. Sự ghen tị của tôi giống như nước nóng, muốn xuất hiện bình thường. Vì vậy, tôi đã làm một điều khiến tôi cảm thấy tội lỗi nhất. Khi họ làm nhiệm vụ cùng nhau một lần nữa, đã báo cáo họ với văn phòng giáo dục. Báo cáo họ yêu. Vô Danh rất không thông minh. Quang Lê nhìn thấy thư báo cáo bên trong rồi. Phong bì màu hồng thơm, đang viết thư tình cho Lâm Tìm Triệt. Hơn 10 phong bì đã mua. Chữ viết tay viết bằng tay trái. Kỳ Nguyệt bị cô giáo nói khóc. Quang Lê thì đứng bên cạnh không có biểu cảm gì. Khi Linh Nhạc khóc, cảm giác tội lỗi trong lòng tôi đột nhiên như thủy triều dâng lên. Lúc đó tôi ngồi bên cửa sổ xem trận này. Vở kịch Quang Lê lệch đầu. Tầm nhìn va chạm với mắt anh ấy rất bình tĩnh. Nếu lúc đầu là tội lỗi, vậy thì sau này nhiều hơn là tự ti. Cuối cùng tôi trở thành người tôi ghét nhất. Chuyện xấu hổ nhất thời trung học. Suốt thời gian đó tôi luôn trốn tránh bùn gừng. Mỗi lần nhìn thấy đôi lông đen kia, chân tôi hơi mềm. Thời gian đó, tôi đang ở trong bàn làm việc ở nhà chứa. Đổ đầy rất nhiều sô-cô-la nhập khẩu mà bố mẹ tôi mua. Một lần bị bùn gừng bắt được, bạn đang làm gì vậy? Mặt tôi đột nhiên đỏ bừng. Không có gì đâu. Bùn gừng đến gần tay tôi. Tôi nhận mệnh đưa tay ra, để lộ sô-cô-la trong lòng bàn tay. Anh ấy đặt tay lên mu bàn tay tôi. Tay còn lại bẻ ngón tay tôi ra, lấy sô-cô-la nắm chặt ra. Quang Lê nhìn tôi một cái, từ từ mở vỏ sô-cô-la ra. Giấy vàng mở ra âm thanh chói tai quá. Sô-cô-la bị hắn nhét vào miệng. Anh ấy thật ngọt ngào. Quang Lê hào hùng như vậy. Những lời này ở trong tai tôi, tự động trở thành tôi tha thứ cho bạn. Chắc hắn biết tôi đã viết lá thư đó. Lúc đó tôi rất xấu hổ. Điều này khiến tôi xấu hổ khi nói lời thú nhận. Bởi vì tôi hình như là một người không tốt lắm. Tôi có một cuốn nhật ký. Bên trong viết rất nhiều chữ. Nhưng viết nhiều nhất, có lẽ là tôi thật sự rất thích Quang Lê. Muốn nói cho hắn biết, lại sợ nói cho hắn biết. Năm đó tôi mới biết rõ, tình yêu thầm kín là một lời thề khó nói. Giống như cuốn nhật ký bị tôi chôn dưới gốc cây dương hòe. Có rất nhiều bụi. Cho đến khi tốt nghiệp, câu đầu tiên là anh và Quang Lê. Giờ sao rồi? Tôi sửng sốt. Chúng tôi học cùng một trường đại học. Cũng không thể nói chuyện mỗi ngày như người yêu. Chỉ có khi về nhà đón năm mới, hai người cùng nhau xem dạ tiệc xuân, đọc một loại âm thanh. Tôi tưởng hai người sẽ ở bên nhau. Sao lại nói vậy? Hắn cười hỏi tôi. Trước đây bạn báo cáo chúng tôi yêu sớm. Không phải vì cô thích anh ta sao? Ký ức về người chết bỗng nhiên tấn công tôi. Tôi mím chặt môi, khuôn mặt không thể tin được. Cô biết mà, anh đã nhét cho tôi một tháng sô-cô-la. Thật khó để làm tôi buồn tẻ như vậy. Tôi nhắm mắt lại và tiêu hóa những lời này. Lúc đó dạy bạn cũng biết là bạn viết. Và anh ấy bảo tôi đừng trách anh. Nói 3 quan điểm của bạn vẫn chưa phát triển tốt. Chỉ là thương hại tôi một mình đau khổ. Nhưng anh ấy cũng kết nối tôi với lớp trưởng sau khi tốt nghiệp. Vì vậy, tất cả những điều này đã được xóa bỏ. Không ngờ các bạn lại chậm như vậy. Bây giờ vẫn chưa ở bên nhau. Quang Lê đều biết. Hắn biết tất cả. Tôi có một bí mật. Tôi thích Quang Lê. Không ai biết. Còn lại là hắn biết hết. Ví dụ, khi tôi còn là sinh viên năm nhất, có một học sinh cuối cấp đuổi theo tôi. Mỗi ngày đều đọc tôi trước cửa lớp học. Ví dụ như khi năm 2 làm bán thời gian bị đốt, Quang Lê đến đánh hắn một trận và đưa tôi đi. Ví dụ như năm thứ 3, tôi muốn bắt đầu một cuộc sống mới. Muốn từ bỏ sẽ rời đi. Vì vậy, tôi bắt đầu liên lạc với các cựu sinh viên của cùng một câu lạc bộ. Hắn hiểu mọi thứ. Ngựa tre bất công và mận xanh thái quá của anh ta nghe như một câu chuyện cổ tích hay. Vậy anh ấy có thích tôi không? Vì vậy, bạn và anh ấy chưa bao giờ ở bên nhau. Nghĩ gì vậy? Tất nhiên là không. Chỉ là tôi thường hỏi anh ấy câu hỏi. Thư viện gì cũng chỉ là ngẫu nhiên gặp được.
Hơn nữa lúc đó tôi thích lớp trưởng. Đó là người đeo kính gọng đen, như lớp trưởng của cán bộ kỳ cựu. Sau khi trở về nhà thuê, tôi nhìn Quang Lê hết lần này đến lần khác trên giường, trên thiết bị thể thao, video xoay vòng hula bằng thắt lưng. Tim đập chưa bao giờ nhanh như vậy. Vì vậy, tôi đã đưa ra quyết định treo cổ anh ta. Đột nhập vào nhà anh ta sau khi say rượu. Tôi cố tình hôn anh ấy bằng rượu. Do gì nước không nghiêm trọng như vậy, nhưng tôi vẫn chuyển ra ngoài qua đêm. Bởi vì muốn sống ở nhà hắn. Thẻ treo trên quần áo tôi cố ý không cắt. Muốn anh ta tự cắt đứt. Tôi cố ý bảo anh ta đóng gói vali cho tôi. Quần áo bên trong, tất cả đổi cho tôi thành bộ hoàn chỉnh. Tôi cố tình làm hỏng máy nước nóng, chỉ dành cho khăn tắm. Tôi cố ý. Nếu phải có một người làm hỏng zombie, vậy tôi hy vọng là toàn bộ khuyết điểm. Nhìn hắn dung túng vô đạo đức ta. Ngoại trừ tôi, không ai được. Quang Lê hỏi tôi anh ta và gái điếm có ở cùng nhau không? Chuyện này có quan trọng với tôi không? Tôi không trả lời. Thay vào đó, tôi quay trở lại phòng ngủ sau ngày tôi khóa cửa lại. Tôi và Quang Lê dường như rơi vào vũng nước linh vương. Bị mắc kẹt trong nước nhưng không thể kéo được. Tôi không vội. Quang Lê ngắm tuyết đầu tiên. Anh chàng đẹp trai ở nhà vẫn tiếp tục gửi tin nhắn cho tôi. Xem ra quả thật thích ngày đầu năm mới của tôi hơn. Quang Lê vẫn phải tăng ca. Tôi đã chuẩn bị một chiếc bánh nhỏ cho năm mới. Quang Lê cuối cùng cũng về đến nhà lúc 11 giờ 30 phút. Tôi để điện thoại lên bàn, lấy bánh đá trong tủ lạnh đi bác sĩ. Có người gửi cho tôi ghi chú WeChat khi chảy máu đẹp trai 185. Quang Lê hơi nheo mắt, 185 còn rất cao. Gần như với tôi. Tôi cắn môi mới miễn cưỡng ngăn được khóe miệng nhô lên. Được không? Tôi mở WeChat. Xem hình ảnh anh chàng đẹp trai chảy máu 185 gửi cho tôi. Chân thành khen ngợi một tiếng. Quang Lê ngồi cũng cao hơn tôi. Từ góc độ của anh ấy, tự nhiên cũng có thể nhìn thấy rất rõ ràng. Nội dung trên điện thoại, một hình ảnh khỏa thân và rãnh rõ ràng. Mơ hồ còn có dây câu cá. Quang Lê vẫn cười. Chỉ là cười có chút thấm người. Thân hình đẹp. Nói chuyện 1 tháng rồi. Sẵn sàng nói chuyện chưa? Lời nói của anh ấy giống như một bậc thầy. Tôi suy nghĩ một lúc. Nhanh thôi, nhưng tôi không biết làm thế nào để yêu. Quang Lê gật đầu chu đáo. Không sao, tôi có thể dạy cô. Nhìn anh ấy kìa. Tôi cũng không chạm vào. Được rồi, hãy đứng lên. Nhìn xuống tôi. Khá là ý nghĩa của gió nhẹ mây nhẹ. Hắn đi vòng qua tôi vào tủ rượu, lấy ra một chai rượu. Rượu mạnh nhất, bùm, sức mạnh của rượu hơi nặng. Khí thế của hắn hơi mạnh. Tôi vô thức lùi lại một bước, bạn dạy thì dạy. Rượu làm gì? Hắn nhanh nhẹn mở rượu ra. Đừng chậm giúp vui. Nó dựa vào bàn và nhìn xuống tôi. Trong mắt cận thị như dã thú khiêu khích. Giống như đang hỏi có dám đến không. Tôi ho mấy tiếng. Rượu này rất mạnh. Lúc này tôi mới nhận ra rằng khả năng uống rượu của tôi thực sự không tốt lắm. Nhưng vẫn còn chết vịt miệng cứng. Bạn đã từng yêu chưa? Ngươi dạy ta chưa từng nghe hắn nói qua. Tôi đã nói chuyện rồi. Nói mấy cái. Điều này phụ thuộc vào cách tính. Theo ý kiến của tôi, nắm tay ôm qua, hôn cũng coi như là đã nói chuyện. Hắn thật sâu nhìn ta nắm tay. Chúng tôi đã ôm nhau hơn 1 lần. Hắn gọi tôi là Scully Johnson. Có lẽ là lần tôi say rượu cố ý hôn anh ấy lạnh lùng đó. Mềm mại nên có mấy cái. Tôi mỉm cười nhẹ nhàng tiến về phía trước. Khoảng cách với hắn chỉ có vài cm. Giang Lý Nhã Sinh nói cho nên chỉ có 1 cái. Hắn chậm rãi cúi xuống. Tôi gần như có thể nhìn thấy những sợi lông nhỏ trên mặt anh ấy. Tôi tránh môi anh ấy. 12 giờ rồi, chúc mừng năm mới. Tôi đi ngủ rồi. Chỉ nghe phía sau cười đùa với tôi. Phòng khách, cổ tay tôi bị người ta nắm lấy chỉ một cái kéo nhẹ. Bị kéo vào bàn. Quang Lê nắm eo tôi ôm tôi ngồi trên bàn. Một lần, mùi rượu trong hơi thở của hắn. Trà vẫn còn rơi. Tôi nhàn rỗi đặt cánh tay lên vai anh ấy. Cậu đang nói gì vậy? Tôi không hiểu lắm. Nụ hôn đầu nhớ không? Tôi cười lắc đầu. Chuông nửa đêm vang lên. Năm mới đến. Với tiếng pháo hoa nổ tung. Tiếng thì thầm của Quang Lê giống như một bong bóng mơ mộng. Thổi nhẹ vào tai tôi. Vậy tôi sẽ giúp bạn xem lại một chút. Tôi nhiệt tình trả lời. Dù sao hắn cũng hiểu mưu đồ của tôi. Tôi hiểu anh ta giả vờ dè dặt. Tôi dụ dỗ anh ta chờ xem chuyện gì xảy ra. Chúng ta đều hiểu nhau. Còn có sức mạnh thắt lưng và bụng của Quang Lê không luyện tập vô ích. Ngày 17 năm,
Tôi buộc phải đến nhà Giang Lệ để tặng cua lông. Được rồi, cũng không bị ép buộc như vậy. Vừa vào cổng, chú Giang và dì Giang vẫn đang làm việc trong bếp. Giang Lệ giúp tôi cầm lấy đĩa, tiện thể hôn tôi một cái. Sắp xếp buổi tối như thế nào? Tôi nhướng mày xem dạ tiệc xuân. Còn nữa, tôi nghiêng đầu hỏi anh ta. Anh ấy ôm tôi đi dạo buổi tối. Đặt lịch hẹn. Chúng tôi không nói với bố mẹ về chuyện yêu nhau. Điều tôi muốn là loại dưới mắt cha mẹ. Sự phấn khích của tình yêu lén lút. Ăn cơm đêm giao thừa xong, tôi vẫn ở trong phòng nói chuyện với Quang Lê. Mẹ tôi bảo tôi kiểm tra từ bên ngoài. Bố cháu và cháu sẽ đi chơi bài. Sau đó nhanh chóng gửi tin nhắn cho Quang Lê. Đá mạnh cái chân tốt kia của người què có thể đến đây. Bố mẹ tôi không có ở đây. Bảo Lê tuân lệnh. Tôi hét lên và chạy ra cửa để gặp anh ta. Sau khi vào cửa, tôi móc cổ anh ta và hôn anh ta. Khi tôi quên, tôi nghe thấy tiếng kính vỡ. Bố mẹ tôi, những người được cho là chơi bài, đang đứng trong phòng khách. Trong tiềm thức, tôi đá quả Lê cách tôi 1 mét. Giống như anh ta là một tai họa. Bố mẹ tôi ngạc nhiên đi khắp nơi bằng tay và chân. Cho đến khi mẹ tôi gọi cho dì để xin nghỉ phép. Tình yêu của chúng tôi hoàn toàn bị phơi bày. Phiên ngoại 2 nam chủ quan điểm thành trà gần đây có chút kỳ lạ. Hôm đó hắn say rượu đến nhà tôi. Phản ứng đầu tiên của tôi có chút tức giận. Lúc đó là 3 giờ đêm. Uống rượu về nhà một mình quá nguy hiểm. Ngày hôm sau phải chơi với anh ta. Một số tin tức xã hội, nhưng anh ấy đã hôn tôi. Tôi gần như sẽ ở đó. Thậm chí vì quá ngạc nhiên nên tay không giữ được. Nó suýt ngã xuống đất. Nhưng trong khoảnh khắc đó, hắn nhanh chóng ôm cổ tôi. Khoảnh khắc thanh minh trong mắt vừa rồi. Không lừa được người. Hơn nữa người say rượu có tiếc mạng như vậy sao? Nụ hôn này, nó giống như bật công tắc bị hư hỏng của tôi. Trong thời gian đó tôi thường xuyên mơ về anh ấy. Đàn ông đều có thói xấu. Tất cả những gì tôi nghĩ đến là những thứ vớ vẩn đó. Khi nhà anh ấy bị ngập, tôi làm thêm mấy ngày rồi. Có một cơ hội để ngủ. Lại mơ thấy hắn. Và đã làm một điều gì đó quá đáng. Vì vậy, ngay cả khi anh ấy làm gián đoạn giấc mơ của tôi cũng có chút khó chịu. Nhưng anh ấy nói đến sống với tôi. Trong tiềm thức nghĩ đây là chủ nợ tìm đến cửa rồi. Khi giúp anh ấy dọn dẹp quần áo, mấy bộ quần áo cá nhân, nó được đặt trong một túi chân không. Tôi thở dài, cố gắng nhắm mắt đặt chúng ở giữa tủ quần áo. Nó đang tắm. Để tránh những suy nghĩ của tôi, cứ trực tiếp ngủ đi. Nhưng cái này không sợ chết cách ta càng ngày càng gần. Đàn ông quả thật là một thứ không tốt lắm. Tôi chỉ đơn giản là ôm anh ấy trong giấc mơ. Còn vụng về tìm cớ để Scully xem tin tức. Làm sao có ai nói chuyện trong giấc ngủ còn có thể được gọi bằng tên đầy đủ. Cũng may hắn là thằng đần. Gần đây Thành Tra quá thân thiết với tôi. Kể từ khi báo cáo trung học, anh ấy cố ý hay vô ý giữ khoảng cách với tôi. Tôi thực sự có thể tìm thấy. Tôi muốn chia bài với anh ta khi anh ta bình tĩnh lại. Nhưng vài ngày sau, người đàn ông này vẫn nói với tôi những bí mật của anh ta. Thành thật mà nói, tôi nghĩ phán đoán của tôi sai rồi. Tôi thừa nhận tôi có chút do dự. Nếu anh ta tránh tôi sau khi nói thì sao? Trước đây anh ấy chơi cùng bàn với anh ấy rất tốt. Nhưng một lần sau khi bạn cùng bàn nói với anh ta, hắn lập tức trốn đi thật xa. Ý tôi là những bí mật của anh ta. Vì vậy, cho đến bây giờ chúng tôi vẫn không có tiến bộ. Hôm đó anh ta bảo tôi lấy thẻ treo cho anh ta. Không biết tại sao. Nhiều ngày như vậy kích động đột nhiên bình tĩnh lại. Tôi cũng không phải là không hiểu gì cả. Chuyện giữa đàn ông và phụ nữ đều như vậy. Nhưng Trà Thành không giống nhau. Chương trình mà anh ấy từng biểu diễn trong lễ kỷ niệm trường học. Nhưng là ngực vỡ đá lớn. Nếu đặt ở trước đây, có lẽ anh ấy sẽ trực tiếp tháo áo khoác ra và tự tháo nó ra. Không cười nữa. Cảm giác như anh ta có chút bí mật chọc để quyến rũ tôi. Vốn chỉ là suy đoán. Sau đó anh ta làm gì đó với máy nước nóng. Lúc vào, anh ta chỉ quấn một chiếc khăn tắm. Một lần khi anh ấy mua quần áo đẹp, sẽ gửi ảnh cho tôi. Hỏi tôi có cay không. Hôm đó mới là cảm giác cá nhân thật sự rất chính xác. Sửa xong sớm thôi. Nhưng tôi đã dành 5 phút trong phòng tắm. Nghĩ về trận đấu gần đây nhất của anh ấy không có lý do. Ngược lại, nếu có thể ở bên nhau thì thật may mắn biết bao. Nhưng anh ấy vẫn không từ chối anh chàng đẹp trai. Khó đấy, mấy ngày đầu năm mới. Tâm tư của hắn cũng không che mắt. Tôi lấy vodka ra. Không có rượu thì khó mà không biết xấu hổ. Cũng may đạt được điều mình muốn. Câu chuyện đã kết thúc tại đây.
Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.